Quay quay quay. 5 4 3 2 1. Chưa xếp đội hình các bạn. Đây là giây phút bắt đầu các bạn nịnh với ban giám khảo. Thể hiện tình cảm 15 giây bắt đầu. Lên rồi chúng mình ơi. Hey, hey, hướng về ban giám khảo thể hiện tình cảm. Gọi tên ban giám khảo đâu. 5 4 3 2 1. Hết giờ. Các bạn định hơi lộ. Sẵn sàng chưa ạ? Sau đây là phần thi của lớp 9-14. Tầm 5 phút nữa. Cái này. Mình thứ 5. Cái đường trái là vô. Kìa. Một tràng pháo tay thật lớn dành cho lớp 9-14 được không ạ?